Dạ, kính chào quý vị khán giả. Dạ, hôm nay cái cổ họng mình nó hơi ré ré, hơi rè chút xíu. Coleman đang có mặt tại thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, và hôm nay thì mình tình làng nghĩa xóm đã chính thức về với Tây Ninh với một cái hoàn cảnh mà mình nghĩ là vừa rất là dễ thương mà vừa rất là đáng yêu, và phải nói là rất là cảm xúc mặc dù mình chưa gặp. Thì thông qua một cái khán giả của Coleman, đó là chị Trang ở phòng văn hóa, thì chị Trang có giới thiệu cho Coleman là có một cái hai ông bà cụ năm nay đã U90 rồi, nhưng mà tình cảm với hai ông bà phải nói là tuyệt vời lắm, dễ thương, mà dễ thương nó đẹp còn hơn cả cổ tích nữa. Bây giờ thì mời quý khán giả cùng theo chân Coleman đi vào thăm ông bà cụ. Mình cũng đang rất là tò mò và cũng rất là vui là mình quay cái clip này xong rồi cũng đang có một số anh chị ở tại đây, ở tại cái địa phương này, ở Trảng Bàng, thì cũng sẽ đã đăng ký để tham gia chương trình tình làng nghĩa xóm để giúp cho hai ông bà. Trang em. Bây giờ em mời anh đi để gặp ông bà cụ ha. Rồi ok em. Thì đây là ông cụ tên là Phạm Văn Trân, sinh năm 1934. Còn bà cụ bị bệnh thì cụ tên là Phan Thị Đưa, sinh năm 1936. Thì ông bà đây thì có cái hoàn cảnh nó cũng hơi đặc biệt tí, là do cuộc sống thì ốm đau bệnh tật như lâu năm á, bản thân ông bị bệnh tim, bà thì do bệnh xuất huyết não mà bây giờ không có còn khả năng vận động cũng như là nhận biết được mọi vật xung quanh á. Thì giờ sinh sống thì nhờ vào ông, cái sự chăm sóc của ông. Thì suốt nhiều năm qua, gần 10 năm rồi, cái sự chăm sóc của ông dành cho bà, dần dần bà có một cái cảm giác hồi phục, nhận biết được ông. Là mỗi lần ông 10 năm rồi hả? Gần 10 năm anh, khoảng là năm 2014 cho tới bây giờ thì phải là coi như là khoảng 8 năm á anh. Khoảng 8 năm đó. Thì mới đầu, lúc đầu bà bệnh, ngã bệnh xuống thì không có biết được, không có nhận biết được, giống như những năm đầu là sống cuộc đời thực vật á. Nhưng mà do cái sự yêu thương chăm sóc của ông á, thì bây giờ đấy bà có thể nhận biết được ông, cũng như là hàng ngày ông sẽ đổ sữa cho bà, một ngày thì phải cần 4 lon sữa, chứ hoàn toàn không có ăn được bất kỳ cái gì khác á. Thì sống chủ yếu là bằng mũi thôi, là chủ yếu chứ bằng sữa thôi. Hiện giờ mời anh với Lị có thể hỏi ông thêm. Dạ con chào ông. Ông nói chuyện ông còn ấy không? Được anh, được. Dạ con chào ông. Nói lớn. Dạ con chào ông. Ông nghe được con nói không? Nói vậy nghe. Dạ. Nghe anh kia nó né gì mình. Ông nhớ tên ông tên gì không? Nhớ. Dạ. Tên Trăng. Dạ. Trăng. Trang hả? Trăng. Dạ, Phạm Văn Trân. Trân là Trân Rê, chú Rê. Người ăn chờ ăn chăng. chờ ăn Trân là Trân chớ đó. Ông năm nay bao nhiêu tuổi ông? 89 gì đó mà, sinh năm 34 mà. Sinh năm 1934. Dạ, đây là cụ ông Phạm Văn Trân. Ông năm nay ông sinh năm 1934, tính ra là năm nay là 89 tuổi, tuổi ta đó, 88 tuổi Tây. Ông còn thấy không? Ông nhìn còn được không? Mờ lắm. Dạ, ông nhìn mờ lắm. Dạ. Trước đây thì giờ con như là ông ở đây ông chăm bà. Chăm bà thì không biết gì hết. Không biết gì hết. Chỉ nói vậy bà dồn vậy thôi chứ còn. Dạ. Bà dòm thôi, nó không có nhận biết được ông. Mà bà bị sao không? Bà té rồi đưa đi bác sĩ xuống dưới, bác sĩ nói bà đứt cái sợi dây não, đứt cái sợi dây nói. Dạ. Rồi yêu cầu bác sĩ làm giùm. Bác sĩ nói giờ sao đưa về đi chứ còn bả là không thể nào được hết rồi. Dạ. Rồi nằm dưới đâu cũng cả nửa tháng nè. Rồi mướn xe của nhà thương á đưa bà về nằm rút này tới bây giờ nó khổ lắm em ơi. Tôi nó bị tù đài nữa chứ trời đất ơi. Ông là ông ngày xưa là ông đi chiến đấu, đi kháng chiến. Đi kháng chiến.
Dạ. Rồi về trao trả tù binh. Dạ. Rồi về đây cái rồi năm 2-3 năm nay cái sáng tôi đau tim, Chứ nhồi đâu. máu cơ tim. Ông bị nhồi máu cơ tim. Rồi xuống dưới bệnh viện 30 á, nó mới mổ. Nằm dưới đâu cũng cả tháng trời dưới. Về đây nhờ Dạ. mấy đứa cháu chăm sóc bả chứ bà không biết gì hết. Rồi ông bà có được bao nhiêu cháu? Đang ở chung nhà với cháu đúng không? Không có. Dạ. Ở riêng hết trò trơn à. Dạ. Quý vị bạn thân mến, đây là hoàn cảnh của ông là ông Phạm Văn Chăn. Ông năm nay 89 tuổi. Còn bà tên gì ông nhớ không? Phan Thị Đưa. Phan Thị Đưa. Phan Thị Đưa. Bà tên là Phan Thị Đưa, ông tên là Phạm Văn Chăn. Bà nhỏ, bà là bà bằng tuổi ông hay là nhỏ? Bà nhỏ hơn tôi mấy tuổi. Dạ. Hồi tôi cưới bà đó thì bà cũng nhỏ hơn tôi. Dạ. Hồi cưới thì bà bao nhiêu tuổi không? Lúc ông bà cưới nhau bà 19 20 gì đó, không biết, lâu quá rồi. Mình là dân Trảng Bàng luôn hả? Dân Trảng Bàng mà dân Lộc Hưng luôn. Dân Lộc Hưng luôn. Ở đây là xã Lộc Hưng đúng không? Xã Lộc Hưng. Xã Lộc Hưng. Là ông bà cùng quê cùng gốc đây luôn. Cùng gốc luôn. Rồi sau đó thì ông bà ông đi chiến đấu rồi xong ông về. Rồi lúc ông đi kháng chiến đấu thì bà khỏe, bà ở nhà. Bà ở nhà chờ ông luôn. Chờ luôn Là ông đi bao nhiêu năm? Tức là ông phải đi chiến đấu đúng không ông? Dạ. Đi cũng lâu rồi. Mấy chục năm không? Ông đi mấy chục năm? Chắc 8-9 năm rồi. Rồi bị mình xa cơ địch Bắc. Dạ. Anh đem bỏ đảo Phú Quốc. Vô tù binh thì khi trao trả về Quảng Trị. Dạ. Rồi ra miền Bắc. Miền Bắc rồi về giải phóng miền Nam. Dạ. Thấy gia đình khổ quá rồi tôi mới xin nghỉ. Dạ. Để nuôi dưỡng bà. Lúc đó là bà bệnh chưa? Bà ốm chưa? Lúc đó là bà cũng ốm rồi. Nhưng mà không có nằm liệt. Dạ. Ốm rồi. Bà bị bệnh bị não là bị não với bác sĩ nói đứt cái sợi dây nói, bây giờ không có thể nói được. Cũng nhờ bác sĩ nói giờ tôi chạy test rồi, bây giờ ông đưa đi Mỹ đi Pháp rồi trị bà cũng không hết đâu. Bây giờ đem về bác sĩ nó bài cứ mua sữa canh su á. Cứ nhỏ bà lần đút cái ống như vậy đó là nhỏ từ từ bà tỉnh lại, chứ còn bà không hết mà không nói được không gì đâu. Thôi mình bác sĩ nói vậy mình phải thua chứ giờ sao. Sao ông thương bà quá vậy? Thương như vợ chồng già thương nhau chứ. Dạ. Nó phải là tại vì xưa bà chờ ông. Lúc mình đi lính thì bà chờ mình đúng không? Dạ. Rồi giờ bà bị là bao nhiêu năm rồi ông? Chắc nay cũng là nằm liệt là chắc cũng là 10 năm rồi chứ không ít đâu. Là 10 năm rồi. Giờ mình nói chuyện bà đâu không biết đúng không? Không biết. Dạ. Không biết. biết. Mình nói đút cái miệng mình vô trong cái mặt bà nói thì bà nhíp cái miệng ra thôi. Là hơn 10 năm rồi. Chắc ở quê nguyên cái xóm này người ta biết ông bà hết ha. Trời, biết chứ giờ xã. Bởi vậy thấy tại vì con là chuẩn bị con làm một cái chương trình đó tên là Tình Làng Nghĩa Xóm. Thì bà con ở đây nè, mấy anh chị ở đây muốn giới thiệu cái trường hợp của ông bà đó, của chú với lại thím nè, rồi nói nếu được thì làm cho chú thím một tập, rồi bà con tới hát rồi tới giúp cho chú một chương trình, rồi ở người xem, người ta khán giả gần xa họ ủng hộ.
Nhưng mà bà vậy là ông cứ lo hoài thế chứ biết chừng nào ta? Rồi chừng nào bà chết thôi chứ biết chừng nào nữa. Dạ. Còn có khi tôi chết trước bà nữa chứ. Rồi lên đó, lỡ đi trước rồi ai lo cho bà, chắc là cái đó mới buồn á. Cái đó mới là buồn. Là giờ bà cứ nằm chỗ đút sữa là vậy thôi, rồi còn vệ sinh rồi sao, tiêu tiểu rồi? Vệ sinh đi tiểu thì lận tả. Dạ, lận tả. Rồi cứ thăm chừng là nếu mà tiểu ướt tả mình thay. Dạ. Còn cái kia thì chừng nào mà ra cất thì mình cũng thay cất luôn. Dạ. Vậy cực khổ lắm em ơi. Mà có mình ông làm luôn? Có con cháu, có cháu nó phụ, có phụ, có cô cháu phụ. Rồi tiền bạc làm sao, tiền bạc là ai lo? Tiền bạc thì ông giờ cũng đâu có lao động gì đâu, ông có đâu có làm gì đâu. Thì con cháu cũng cho chút đỉnh. Dạ. Rồi tôi cũng có lương nhà nước. Dạ. Tháng cũng được vài triệu. Dạ. Rồi lớp tôi ăn uống sữa, lớp mua sữa cho bà. Nó không đủ đâu vào đâu hết, rồi nhờ con cháu anh cho. Dạ. Tháng này cũng cho đứa 1 triệu 2 triệu vậy đó. Dạ. Ủa tay của ông bị sao vậy? Trời ơi, sao ông thấy băng bó lên té hả? Già rồi khổ lắm. Đêm hôm tôi ngồi đây nè. Dạ. Tôi bước xuống đó nó chóng mặt tôi, nó quay làm sao không biết mà Té luôn. Té luôn. Rồi tôi chụp vô cái thanh giường đó, rồi nó trúng thanh giường nó trầy. Dạ. Chị thấy cái tay mới bị giờ tối luôn. Mới bị hồi tối nè. Trời đất. Rồi bà thức sáng đêm luôn hả? Bà không có ngủ hả? Cũng có ngủ. Dạ. Đêm mà ngủ cũng được 1 tiếng 2 tiếng. Trời. Rồi bằng ngày á, đôi khi sáng mai đổ sữa rồi đó cũng ngủ được một chút. Ngày trưa cũng thức suốt thôi. Thì tính ra là bà với ông với bà là coi như là cũng phải nếu mà nói lập gia đình là cũng phải 70 năm rồi gì nữa. 70 năm dưới Đúng trời không? nè. Dạ, thì ông năm nay 89 thì lúc ông 19 là lấy bà đúng không? Là giờ là cũng gần 70 năm. Mà vẫn thấy ông bà vẫn thương nhau. Thấy ông nói chuyện mà thấy. Dạ. Có thằng con đi học lớp 4. Dạ. Đi học lớp 4 bên trường Lộc Hưng. Cái thằng thứ 9 của Mỹ ra cái bằng banh nắm. Rồi học trò nó cũng ráp nó quất cho mình đi mo, cái trời ơi tiêu nhỏ tôi luôn. Thứ 9 cũng chết luôn. Ôi trời ơi. Ủa ông con hỏi đó. Vậy là ông bà có một người con một hả? 3 đứa mà chết hết 2 đứa vợ con. 3 người chết hết 2 người, còn có 1 người. Đứa gái với thằng con trai. Thằng con trai là thằng lớn đó. Dạ, năm nay nhiêu tuổi không? Thằng đó nay cũng 60 mấy rồi. Còn chị con gái còn năm nay chắc 50 mấy. Nó cũng 50 mấy rồi. 50 mấy. Bà nằm chỗ đâu có biết là ông thì ông bị tim. Nói quý khán giả là ông Trăng thì ông bị tim. Ông bị tim bao nhiêu năm rồi ông? Nhận nhớ cơ tim mấy năm rồi? Đâu nhớ hả? Chắc cũng 3-4 năm. Vậy là cách đây là mấy năm là ông vẫn còn khỏe lắm luôn hả? Dạ. Nhồi máu cơ tim cái gì đủ luôn. Dạ, thì cũng gần 90 rồi. Dạ. Trời ơi, đưa tôi xuống bệnh viện 30, bác sĩ chạy lơ. Bác sĩ chạy lơ. Bác sĩ chạy lơ.
nói với mấy đứa con tôi với thằng cháu, ông già không sống đâu, thì cái giờ sống Là lúc đó hôn mê luôn rồi đó. thì nhờ bác sĩ chứ giờ tôi đâu có biết làm sao. Rồi sao mà cuối cùng ông vượt qua được hay vậy ta? Trời, bác sĩ làm sao không biết, nói cái Cái ông tỉnh lại. cho chú nghe, xuống dưới dục quần giật hết rồi hết. Dạ. Rồi bắt đầu nó đưa vô phòng mổ. Dạ. Đưa vô phòng mổ, máy để trên nó quay nghe re cái rồi cứ bác với Hán nó đẩy lằn lên mà nó làm cho tôi 3-4 ngày vậy đó, cứ làm nó làm tôi mệt quá cái nghỉ cho biểu đưa về phòng đi, rồi ngày mai nữa làm nữa, làm như 4-5 ngày tôi kể tôi chết đâu có sống đâu. Yeah. Lúc đó ông có nhận biết được không? Nhận biết được nhưng không nói được không? Không biết thứ trần trĩnh mà Mới nghe kể lại hả? nghe bác sĩ kể lại. Vậy lúc đó hôn mê rồi. Chắc là ông không, chứ là ông thương bà quá, ông phải ở lại, ông phải dậy để ông lo cho bà tiếp gì. Ôi chứ bị mà nhồi máu cơ tim mà hôn mê mấy ngày cái đó làm sao mà quay trở lại được. Bác sĩ giờ tôi thấy giỏi, người ta lắc đầu luôn. Giỏi. Giỏi quá trời. Chứ lần đầu tôi xuống rồi nó lắc đầu, nó nói không thể nào không chết chứ không sống đâu. Yeah. Bác sĩ nói ngay vậy mà. Yeah. Là một ngày giờ ông lo cho bà 4 sữa, 4 cử. Yeah. Là giờ là sắp tới cử rồi đó. Trưa, chiều, tối. Yeah. Nhờ sữa bà mới sống. Dạ. Chết mất rồi. Hỏi chắc bà đâu nghe được. Nghe được không? Không biết. Nghe. Dạ. Nghe nhưng mà như chú nói bà cũng nghe nhưng mà không biết ai. Không biết. Là thường ông cho đổ sữa vô đâu? Ông đổ sữa vô đâu á? Ông cho bà uống sữa bằng cách nào á? Bác sĩ nó cho cái sợi dây đó đút vô trong bao tử. Rồi có cái ống bằng cẳng cái vậy. Dạ. Cứ đổ sữa vô cái ống rồi nó chảy từ vô ruột đó chứ. Nó chảy chừng nào đầy cái ruột đó. Rồi sau chứ bà có biết no biết đói gì đâu. Dạ. Rồi bác sĩ dặn mình cứ canh giờ đổ. Dạ. Đổ vô đâu ông? Đổ chỗ nào? Đổ sữa vô chỗ nào? Ông chỉ thử. Đây. Rồi ông cũng còng lưng quá là ông đi đâu có nổi đâu. Cái ống đút vô trong cái này. Dạ. Đút vô trong cái này là bắt đầu cứ chế từ từ. Dạ. Chứ không có chế lưng được. Đổ một ống sữa vậy nè. Cái sữa nó đổ vô cái ống vàng này hả? Đổ vô cái ống vàng này. Mà đổ vậy là làm sao đổ ta? Ống nhỏ xíu vậy sao mình đổ được rồi? Ống cũng bằng cái mình cho chảy từ từ cũng nó nước giọt hả? Dạ. Ồ. Dạ, chào chị Ngô Thị Mui, chào Marilyn, chào Hạnh Nam. Mến chào quý khán giả comment đang có mặt tại ở đây là Lộc Hưng, xã Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Mình đến thăm nhà của ông Phạm Văn Chăng, ông bà Phạm Văn Chăng và bà Phan Thị Đưa. Dạ. Thì ở đây là nằm trong cái chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm. Hôm trước comment có thông báo với quý vị khán giả đó, thì bây giờ mình đang trong giai đoạn đi casting
để tìm kiếm các cái trường hợp rồi cũng như là các cái các khán giả mà đồng ý đăng ký để hát, để tham gia chương trình này, ủng hộ cho các cái nhân vật của chúng ta. Thì hôm nay mình đang có mặt ở tại xã Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Ở đây thì có cái hoàn cảnh của ông bà rất là, phải nói là nó phải nói là rất là khó khăn và rất là dễ thương nữa. Ông thì năm nay 90, gần 90 rồi, bà cũng vậy, U90 rồi, bà ông 87, ông 89, bà cỡ 86, 87. Thì ông bị nhồi máu cơ tim. Đó, mà ông vẫn lo cho bà 10 năm nay. Bà thì bà cũng đã bị não nè, rồi xong rồi bị mất cái dây nói, dây thanh quản, là bị mất dây thanh quản từ cách đây 10 năm rồi, mà ông vẫn vậy, mỗi ngày chăm sóc bà. Rồi anh chị em Tây Ninh thì hy vọng mình sẽ làm một chương trình ở đây để mình giúp ông bà nha. Rồi các anh chị em ở Tây Ninh nói chung, ở Trảng Bàng nói riêng, thì các anh chị em mình cố gắng là giúp dùm cho Colorman, chung tay chia sẻ cái livestream này, cái video này, các thông tin này để đến với đông đảo bà con ở Tây Ninh, để ủng hộ cho ông bà có một cái chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm mà thực sự là thành công và mang đến nhiều quà để mình giúp cho ông bà. Đó thì 3 năm bà rất tỉnh táo, nhưng mà bà không có, không biết là, theo như ông nói thì bà không có biết là mình đang nói gì á, bà cũng không nhận biết được ai là ai hết đó. Đó, ngày thì ông để cho bà, ông đút sữa cho bà, chăm sữa cho bà khoảng 4 lần. Sữa gì ông ha? Sữa Cao Su. Sữa anh xưa. Cái điều mà làm cho mình cảm thấy rất là xúc động là vì đương nhiên là cái hoàn cảnh của ông bà thì nó rất là khó khăn và rất là nghiệt ngã rồi. Nhưng mà ở đây thì mình thấy là cái tình cảm của ông dành cho bà phải nói là rất là tuyệt vời luôn. Nói tới bà thì ông chỉ lo là ông nói là ông chỉ sợ là ông sức khỏe rồi có khi ông đi trước bà, không ai lo cho bà. Ủa, cái tay của bà bị sao vậy không? Cái tay của bà, thấy tay của bà bị Tay hả? cái tay của bà bị teo lại đó, đúng không? Anh teo là anh rút cái tay, anh rút cái ngắt với cái chân người này nè. Yeah. Chỉ còn có cục cửa cái tay bển với chân bển rồi. Theo cái chi tiết đó đừng... Rút co lại, rút bể không ra cho bạn để ra. Cảm ơn Dũng Phạm nha, Dũng Phạm ơi. Chào Christy Võ nha. Dạ. Đinh Tài Đỗ ở chương trình thì sẽ sớm thông báo với bà con cô bác mình từng nhân vật một, rồi tổ chức ở địa phương nào sẽ xin thông báo đến bà con cô bác. Và để thông tin để đăng ký tham gia chương trình thì bà con cô bác mình vui lòng liên hệ với bạn Miri đó, mình có để một cái comment bên dưới và cách thức đăng ký chương trình, rồi luôn cả đó, bà con cô bác nào muốn ủng hộ, muốn đặt mua vé trước xem cái chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm qua online từ xa, tại vì chắc chắn là bà con bác mình sẽ không đến được những cái địa phương vùng sâu vùng xa này đâu, cho nên là bà con bác mình có thể đặt mua vé trước như một vé ủng hộ nữa, đặt mua vé mà giống như là mua bánh như Tiếng Rao. Bà con bác mình mà đã quen với cái chương trình Tiếng Rao thì bà con bác mình cũng biết rồi,
Chương trình Tiếng Rao 4.0 thì bà con bác mình đặt mua bánh từ xa, là mua bánh trước vân vân này kia mình gửi trước đó. Dạ, thì ở đây cũng vậy, cái chương trình Tiếng Rao cũng vậy, bà con bác cái chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm cũng vậy, bà con mình coi như là đặt vé xem từ xa để ủng hộ cho chương trình. Hôm trước thì mình cũng nhận được một số khán giả ở nước ngoài, trong nước cũng đặt mua trước mấy chục vé luôn. Dạ, nói chung là có một vé tùy tâm thôi bà con, một vé nhiêu tiền cũng được hết, nhưng mà nó đúng ra là mình ủng hộ thôi. Dạ, và cũng rất là xúc động, có rất nhiều khán giả gọi điện đến cho comment luôn, hỏi thăm từng hoàn cảnh luôn, từ bé bán vé số ở dưới Sóc Trăng, rồi từng trường hợp một, rất nhiều khán giả hỏi, nhưng mà chương trình chưa chính thức diễn ra, vẫn trong giai đoạn casting, mình đi casting một vòng rồi kiếm được người hát, rồi kiếm được cái hoàn cảnh phù hợp, rồi mình sẽ thông tin một lần luôn. Dạ, là sẽ quay liên tục. Dạ rồi, có lẽ thì comment sẽ được khép lại cái video này tại đây, cũng như cái livestream này tại đây, và mình đi ra ngoài sân đình để mình đầu casting các cái dòng hát cho Tình Làng Nghĩa Xóm. Thì hy vọng hôm nay cũng sẽ có rất nhiều điều đặc biệt để chia sẻ đến quý vị và các bạn, và rất mong quý vị và các bạn cũng nếu quý vị các bạn đã yêu thích Hát Mãi Ước Mơ, nếu như quý vị các bạn đã yêu thích các chương trình của Coleman làm như Tiếng Rao 4.0, show diễn cuộc đời, thì mình tin chắc rằng Tình Làng Nghĩa Xóm là một cái chương trình cũng rất là thú vị và rất là nhân văn và nhiều ý nghĩa. Rất mong bà con cô bác mình đón xem, ủng hộ để cho chương trình được lan tỏa giống như những chương trình Tiếng Rao, show diễn cuộc đời, Hát Mãi Ước Mơ, vân vân. Chào chị Christy Võ, chúc ba Bỉm nhiều sức khỏe để giúp người có hoàn cảnh đặc biệt. Dạ đúng rồi. Rồi Miri ơi, mang ít quà vô lì xì cho ông, với lại có để thôi ông, đây thôi con, này con biếu ông trước nha, con lì xì ông trước. Dạ rồi, cảm ơn. Dạ nhưng mà chưa đâu. Dạ bữa Em dạ chứ giờ qua biết nói sao giờ. Dạ Cái hoàn cảnh ta rồi anh em tới đây dạ chào thăm chị. viếng. Hay là con gái hả? Con gái. Dạ em chào chị. Dạ chào chị. Gái Út đó hả chị? Dạ gái Út. Dạ chị năm nay nhiêu tuổi chị? 54 tuổi à. 54 hả? Vậy bằng tuổi mình. Sinh năm 69 hả? 69 hay 70? 68 hả? 68 hay 54 đúng rồi. Con gửi quà này con biếu ông trước, với lại ủa có mấy cái thực phẩm đồ của mình không? Rồi mang vô luôn, mang vô biếu cho ông luôn đi cho ông vui. Rồi con biếu quà cho ông trước, bữa nay con xuống thăm ông bà trước với gia đình trước. Rồi xong sau đó thì cái ngày chính thức làm chương trình đó, thì cái chương trình này làm thì mình sẽ có cũng một cái khoản tiền cũng khá khá đó, để giúp đỡ cho ông bà, thuốc thang đồ, sữa sùng đồ thêm cho bà cho ông. Thì chương trình tụi con thì ban tổ chức chương trình thì có, đầu tiên là có trước là 20 triệu gửi ông trước, rồi khán giả họ ủng hộ về nữa, thì rất nhiều khán giả họ ủng hộ về, giống như mấy chương trình Tiếng Rao đó, ví dụ chị có coi đó, thì đó vậy đó. Thì chương trình đầu tiên thì cái tiền của chương trình, từ chương trình sẽ bỏ ra cái kinh phí để sản xuất một cái chương trình văn nghệ sống, coi như là sống viền vậy đó. Rồi với lại một số tiền mặt là 20 triệu gửi cho ông trước, còn lại là sau khi biểu diễn xong người ta sẽ cộng lại. Khán giả họ ủng hộ ông từ xa bằng cách mua vé, đặt vé từ xa, hoặc là bà con bác chòm xóm họ đến họ coi, họ ủng hộ tại chỗ cũng có nữa. Thì gom lại thì nó cũng là một số tiền, mình nghĩ chắc cũng ít chắc cũng phải 60 triệu á, còn nhiều mà mình may mắn thì có khi lên tới 100 triệu. Thì hy vọng với một cái số tiền như vậy thì cũng giúp được ông trang trải thêm thuốc men, rồi sữa sùng rồi thêm, rồi phụ giúp thêm gia đình. Vậy được, Dạ. cảm ơn. Dạ. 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 Ừ. Ông có muốn nếu mà ông buồn buồn á, ông đang suy nghĩ gì vậy? Đi hôm Dạ. đi hôm sao té chứ. Té hả? Rớt xuống rồi cái Dạ mồm có ra kiểu Ông nói một chút một cái gì mà nó về bà đi, ông suy nghĩ về bà, ông ức.
Thấy ông thương bà quá hả? Ông thương lắm. Dạ. Đó, nói, má này mới ba nuôi sao nuôi á, cho bà sống là chăm bà. Bây giờ mỗi ngày ông mỗi chăm. Dạ, mỗi ngày là ông là chăm chính luôn á. Thì ông trực tiếp ở đây, tôi thì nhà thằng kia. Dạ. Rồi cái đi tới lui vậy á. Đúng là cái lúc mà lúc mà đang tình cảm còn nhận biết nhau thì thương nhau cái đó dễ biết rồi. Nhưng mà bây giờ cái điều mà nó phải nói là rất là đáng quý là Hai ông bà đây 80 mấy hết rồi. hai ông bà U90 hết, mà bây giờ ông chăm cho bà bao nhiêu đi nữa bà cũng chỉ có cảm nhận được thôi, bà đâu có biết, bà đâu có nhận biết gì đâu. Đó, vậy mà ông vẫn bền bỉ gần cả chục năm nay. Rồi, dạ, một lần nữa thì xin được nhắc lại là quý bà con cô bác mình dạ đây gửi ông thêm ít quà. Dạ, dạ như không? Dạ, rồi. Dạ, là một lần nữa xin được kêu gọi bà con cô bác mình tiếp tục đồng hành tham gia cùng chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm bằng cách đăng ký. Mình có để trên cái comment trên cái livestream, và mình cũng sẽ ghi cái comment trên cái kênh YouTube để bà con bác mình biết cách thức đăng ký tham gia hát, dùng lời ca tiếng hát của mình để mình ủng hộ cho những cái hoàn cảnh mà mình cần những hoàn cảnh đặc biệt mà mình muốn cảm thấy giúp đỡ. Và đồng thời là cũng bà con bác nào ở xa mà muốn ủng hộ cho chương trình bằng cách là mình mua vé từ xa, hoặc là mình đóng góp ủng hộ cho các cái hoàn cảnh của Tình Làng Nghĩa Xóm, thì bà con bác mình cũng liên hệ trên thông tin mà mình có ghi chú ở trên cái comment của chương trình. Rồi, xin chào tạm biệt khán giả và hẹn gặp lại. Giờ mình rất háo hức đi qua để gặp các cái anh chị mà đăng ký để tham gia Tình Làng Nghĩa Xóm, mà cũng là các anh chị đã giới thiệu hoàn cảnh của chú Đăng và cô Đưa, phải không chú? Dạ. Chú Trăng và cô Đưa, chú Trăng và cô Đưa ở tại xã Lộc Chánh, Lộc Hưng, xã Lộc Chánh, Lộc Hưng, thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh. Anh chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý khán giả. Cảm ơn. Dạ, chào Vũ. Dạ. Cảm ơn chương trình. Dạ chưa, không có gì đâu chị. Dạ, nhưng mà giờ cũng mời, xin phép mời uống nước rồi ăn bánh tráng thịt luộc của Trời ơi. người ít nhiều gì cũng người cuốn bánh tráng này ha. Dạ, đó. Dễ thương vô cùng. Còn bác thấy không, người Tây Ninh, người miền Tây, nói người miền Tây dễ thương vô cùng, là người miền Tây Ninh dễ thương vô cùng. Tôi vui lòng. Dạ. Các anh em đến đây. Dạ, rồi có gì tụi con xin phép làm mấy cuốn tráng rồi tụi con chạy ra ngoài sân đình cái. Dạ, không khó khăn khổ lắm mà cũng ráng mời đoàn, mời ekip, bà con bác thấy không, dễ thương vô cùng.